Chào mừng các bạn đến kênh 60S TV. Hôm nay chúng ta sẽ nói về Tổng thống Trump. Ông được nhiều người biết đến là vị Tổng thống sáng nắng chiều mưa và thích dùng mạng xã hội. Ông giờ không chỉ là nhà chính trị, mà là người ảnh hưởng toàn cầu. Chỉ cần vài dòng trên X đủ làm sụp thị trường kinh tế tài chính. Vậy giờ chúng ta cùng tìm hiểu thêm về ông nhé. Vào tháng 11 năm 2016, cả thế giới chết lặng. Một doanh nhân người da trắng nổi tiếng tóc vàng, da rám nắng, người từng bị Hollywood chế giễu, bị báo chí mỉa mai, bị chính đảng Cộng hòa của mình coi là kẻ ngoài cuộc, lại đường hoàng bước lên bục chiến thắng. Donald Trump, Tổng thống thứ 45 của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, không ai tin nổi. Và chính vì điều đó, câu chuyện về Donald Trump trở thành một trong những hiện tượng chính trị kỳ lạ nhất thế kỷ 21. Người ta hỏi, làm sao một người từng phá sản 6 lần, không có kinh nghiệm chính trị, lại nắm trong tay quyền lực lớn nhất hành tinh? Câu trả lời nằm ở 5 chữ: thất thường, nhưng hiệu quả. Trump hiểu thứ mà các chính trị gia cổ điển không bao giờ hiểu. Đám đông không tìm kiếm sự thật, họ tìm cảm xúc. Và ông, người xuất thân từ thế giới truyền hình thực tế, biết cách kích hoạt cảm xúc đó bằng từng lời nói, từng ánh nhìn, từng cơn giận dữ được tính toán kỹ lưỡng. Trong thế giới nơi sự ổn định là chuẩn mực, Trump chọn cách phá vỡ mọi quy tắc. Và bằng chính sự thất thường ấy, ông biến mình thành trung tâm vũ trụ chính trị Mỹ. Và đây là hành trình của ông. Từ đế chế bất động sản đến sân khấu chính trị, Donald Trump không bắt đầu từ Nhà Trắng. Ông bắt đầu từ Manhattan, giữa thời kỳ vàng son của giới tài phiệt New York thập niên 1980. Khi những người khác xây nhà, Trump xây thương hiệu. Tòa nhà của ông không chỉ cao, nó phải phô trương. Tên ông không chỉ nằm trong hợp đồng, nó phải được khắc vàng trên mặt tiền. Trump hiểu rất rõ, trong thế giới tư bản, hào nhoáng là quyền lực. Ông tạo ra một hình ảnh vừa phô trương vừa khiêu khích, một người đàn ông dám nói, dám làm, dám coi thường mọi quy tắc xã hội. Đó là lúc The Apprentice, người tập sự, chương trình truyền hình thực tế, ra đời mà ông tham gia sản xuất. Và với một câu nói duy nhất, "You're fired", bạn bị sa thải, ông bước vào tâm trí hàng triệu người Mỹ. Trump không chỉ là nhân vật, ông là câu chuyện. Một câu chuyện về thành công, quyền lực và sự chẳng cần ai cả. Và rồi năm 2015, khi nước Mỹ đang chia rẽ, Trump quyết định thay đổi sân khấu. Từ nhà kinh doanh đến người sản xuất truyền hình sang chính trị, từ kịch bản giải trí sang vở diễn quyền lực. Một lần nữa, ông không làm theo kịch bản của ai, mà viết lại kịch bản cho cả nước Mỹ. Ông như vị tổng thống của bản năng, người khiến thế giới không đoán được. Nếu Barack Obama là hiện thân của lý trí, sự điềm đạm và ngôn ngữ ngoại giao mềm mại, thì Donald Trump là cơn bão. Ông nói thẳng, ông nói nhiều, và ông nói bất cứ điều gì ông nghĩ, bất kể hậu quả. Các chính trị gia thường cẩn trọng từng từ trong bài phát biểu. Trump thì không. Ông tweet. Một dòng chữ 140 ký tự có thể khiến thị trường chứng khoán rớt 500 điểm. Một dòng tweet khác có thể khiến lãnh đạo Triều Tiên phải triệu tập cuộc họp khẩn cấp. Thế giới chưa từng chứng kiến một vị tổng thống nào điều hành đất nước bằng mạng xã hội. Và kỳ lạ thay, điều đó lại khiến ông thành công. Vì khi mọi người nói về ông, dù là chỉ trích hay ngưỡng mộ, ông vẫn là trung tâm. Trump hiểu rõ quy luật của truyền thông. Không có tin xấu, chỉ có tin mà người ta không nói tới. Vì vậy, ông tạo ra hỗn loạn để chiếm sóng. Khi dư luận bắt đầu nguội, ông ném thêm một phát ngôn gây sốc. Khi truyền thông phản ứng dữ dội, ông mỉm cười. Tốt, giờ ai cũng nhắc đến tôi rồi. Sự thất thường của Trump không phải là tai nạn, mà là chiến lược. Ông xuất thân từ thương nhân với đầu óc của tỷ phú kinh tế. Liệu đây chỉ là chiến lược đơn thuần của vị tổng thống 79 tuổi, hay ông tạo những tin tốt và xấu để trục lợi đầu tư thu lợi cho cá nhân và gia tộc? Bởi chắc chắn rằng ông chỉ làm thêm nhiệm kỳ cuối cùng này. Có người nói, Trump không có tầm nhìn chiến lược, chỉ có bản năng kinh doanh. Điều đó không sai, nhưng chưa đủ. Trump không nhìn thế giới qua lăng kính chính trị. Ông nhìn nó như một thương vụ khổng lồ. Liên minh, một cuộc thương lượng, hiệp định, một bản hợp đồng. Chiến tranh thương mại, một cuộc mặc cả. Với Trump, nước Mỹ trên hết không phải là khẩu hiệu, mà là nguyên tắc kinh doanh. Tôi chỉ đầu tư nếu tôi có lợi. Nhưng chính cách nhìn này khiến các đồng minh lẫn đối thủ không thể đoán nổi. Hôm nay ông khen Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un là người bạn tốt. Ngày mai, ông dọa hủy diệt hoàn toàn Triều Tiên. Hôm nay,
Ông nói Nga vô tội. Ngày mai, ông ký lệnh trừng phạt Moscow. Trump không có mô hình chính trị, ông có bản năng của kẻ chơi bài, luôn khiến đối phương nghĩ rằng mình sắp thắng, cho đến khi ông lật bài. Đó là sự thất thường, hay là bản năng sinh tồn của người Mỹ. Người ta thường gọi Trump là thất thường. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, Trump chính là phiên bản phóng đại của nước Mỹ. Một đất nước được sinh ra từ sự nổi loạn, tự do, hỗn loạn, liều lĩnh. Đó là DNA gen của người Mỹ. Trump chỉ đơn giản là dám thể hiện nó mà không cần che đậy. Khi giới tinh hoa nói bằng số liệu, ông nói bằng giận dữ. Khi đối thủ thuyết phục bằng lý trí, ông kích hoạt bản năng, và chính điều đó khiến hàng chục triệu người Mỹ, những người cảm thấy bị bỏ rơi bởi toàn cầu hóa, nhìn thấy mình trong ông. Trump không chỉ đại diện cho một cá nhân, ông là tiếng nói của những người tin rằng nước Mỹ đang mất đi linh hồn. Còn những người ghét ông, họ sợ rằng ông đang phản chiếu chính xác mặt tối của quốc gia này, ích kỷ, tự mãn và bất ổn. Nhưng khi quyền lực và bản năng va chạm vào ngày 20 tháng 1 năm 2017, Donald Trump đặt tay lên kinh thánh, đọc lời tuyên thệ. Phía sau ông, hàng triệu người reo hò. Trước mặt ông, hàng triệu người biểu tình phản đối. Ngay từ phút đầu tiên, nước Mỹ bị chia đôi. Trump bước vào Nhà Trắng không như một tổng thống, mà như một CEO bước vào công ty phá sản. Tôi sẽ dẹp sạch, tôi sẽ làm lại từ đầu. Và ông bắt đầu làm thật. Ông ký hàng loạt sắc lệnh trong tuần đầu tiên, rút khỏi Hiệp định Paris, siết chặt tình trạng nhập cư, tuyên bố xây tường với Mexico. Các chính trị gia sốc, nhưng cử tri của ông lại vỗ tay. Đấy, cuối cùng cũng có người dám làm. Và đó là điều khiến Trump nguy hiểm. Ông khiến người ta tin rằng sự thất thường là dũng cảm, và đó chính là sự thất thường có tính toán, nghệ thuật thao túng truyền thông. Không ai điều khiển truyền thông giỏi như Donald Trump. Cả CNN, BBC, New York Times, dù ghét ông, vẫn không thể ngừng nói về ông. Ông chửi họ là fake news, nhưng đồng thời cần họ. Càng bị tấn công, ông càng có lý do để tỏ ra mình là nạn nhân của hệ thống. Đó là đòn tâm lý cổ điển, và ông chơi nó như một bậc thầy. Mỗi lần báo chí tung tin tiêu cực, ông lại phản đòn. Bọn họ sợ tôi vì tôi nói thật. Tôi là tiếng nói của nhân dân, còn họ là tiếng nói của quyền lực. Và đám đông tin. Trong một thế giới ngập tràn thông tin, Trump trở thành sự thật duy nhất mà người ủng hộ muốn nghe. Từ đó, chính trị Mỹ không còn là cuộc tranh luận lý trí, mà là cuộc chiến niềm tin. Và trong cuộc chiến đó, Trump, bằng sự thất thường, luôn chiếm sóng. Với những quyết định gây chấn động thế giới, cách ông khiến đồng minh hoang mang, và nghệ thuật tạo khủng hoảng khiến cả hành tinh phải dõi theo. Tổng thống Trump luôn biết cách biến mình thành tâm điểm, và nước Mỹ cuốn trong cơn lốc Trump. Ngày thứ nhất trong Nhà Trắng, và thế giới đổi màu. Khi Donald Trump đặt chân vào phòng bầu dục, ông không mang theo các nhà chiến lược kỳ cựu hay các học giả Harvard. Ông mang theo bản năng của một nhà buôn. Trên bàn làm việc Resolute Desk, nơi hàng chục đời tổng thống từng ngồi, Trump ngả người, ký liên tiếp gần 20 sắc lệnh hành pháp. Mỗi chữ ký như một cú nổ chính trị. Rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương, siết nhập cư từ 7 quốc gia Hồi giáo, kêu gọi xây bức tường lớn nhất thế giới dọc biên giới Mexico. Và trong một cơn bốc đồng, ông tuyên bố, từ giờ, nước Mỹ sẽ hành động vì chính mình. Cả thế giới sững sờ. Không ai biết liệu đây là chính sách dài hạn hay chỉ là bản năng tức thời của một tổng thống khó lường. Nhưng Trump hiểu rõ hơn ai hết. Muốn người ta nhớ, đừng làm điều đúng, hãy làm điều không ai dám làm. Tổng thống Trump với đường lối chính trị, theo phong cách doanh nhân, logic của một thương vụ, đặt lợi ích kinh tế hiện tại lên hàng đầu. Khác với các chính trị gia, Trump không tin vào đồng minh vĩnh viễn. Ông tin vào lợi ích tức thì. Ông nhìn Liên minh châu Âu không phải như đối tác, mà như khách hàng lắm lời. NATO, thay vì là biểu tượng an ninh, với ông chỉ là một hợp đồng chưa thanh toán. Họ phải trả tiền. Chúng ta bảo vệ họ, nhưng họ không trả. Từ nay không còn chuyện đó nữa. Một câu nói và hàng loạt thủ đô châu Âu rung động. Từ Berlin đến Paris, các nhà lãnh đạo đều phải học đắc vị Trump. Một công việc, không ai thành công. Vì ông không có khuôn mẫu. Mọi hành động của ông đều có thể thay đổi trong 24 giờ. Một ngày, ông khen Tổng thống Pháp Macron rất thông minh. Ngày hôm sau, ông gọi EU là kẻ thù thương mại. Với ông, mâu thuẫn không phải vấn đề, mà là chiến thuật. Khi đối thủ rối loạn, ông kiểm soát cuộc chơi. Và cú sốc toàn cầu
thương chiến Mỹ-Trung. Giữa năm 2018, khi cả thế giới vẫn tin rằng Mỹ và Trung Quốc sẽ cùng thắng trong thương mại, Trump tung cú đấm đầu tiên, áp thuế 25% lên hàng trăm tỷ USD hàng nhập từ Bắc Kinh. Không cảnh báo, không thỏa thuận, chỉ một dòng tweet, chiến tranh thương mại là điều tốt và dễ thắng. Thị trường toàn cầu rơi tự do. Các nhà kinh tế gọi đó là hành động điên rồ. Nhưng Trump thì biết, ông đang nói chuyện với ai. Ông không nhắm vào giới chuyên gia, ông nhắm vào những công nhân ở Ohio, Pennsylvania, những người cảm thấy công việc của họ bị cướp đi bởi Trung Quốc. Và họ reo hò, cuối cùng cũng có người dám đứng lên vì nước Mỹ. Đằng sau vẻ thất thường, thực ra Trump hiểu tâm lý đám đông đến mức đáng sợ. Ông tạo ra kẻ thù để củng cố quyền lực. Và kẻ thù đó, trong mọi câu chuyện, luôn là thế giới ngoài nước Mỹ. Đối ngoại kiểu Trump, vừa bắt tay, vừa dọa đánh. Trong lịch sử, chưa ai thấy một tổng thống Mỹ vừa bắt tay Kim Jong-un ở Singapore, vừa vài tháng sau lại dọa hủy diệt hoàn toàn Triều Tiên. Nhưng đó là Trump. Một người không tin vào sự nhất quán mà tin vào sức mạnh của bất ngờ. Trong cuộc gặp ở Singapore năm 2018, ông bước đi trước, chìa tay trước, mỉm cười, rồi nói với báo chí, chúng tôi hiểu nhau lắm. Chỉ vài tháng sau, ông đăng tweet, chúng ta đã lãng phí quá nhiều thời gian với Triều Tiên. Các cố vấn ngoại giao hoang mang. Giới truyền thông gọi ông là kẻ bốc đồng nguy hiểm. Nhưng nếu nhìn kỹ, đó là chiến thuật của một con cáo già. Trump luôn muốn giữ vị thế kẻ không thể đoán. Vì trong thương lượng, người khó đoán chính là người có lợi thế. Khi cả thế giới đợi ông nhượng bộ, ông rút lui. Khi người ta nghĩ ông giận dữ, ông cười và ký thỏa thuận mới. Tất cả như một ván poker khổng lồ, mà trong đó, Trump luôn khiến người khác hoang mang về lá bài ông đang giữ. Dưới sự lãnh đạo của ông, nền kinh tế Mỹ từ bùng nổ đến khủng hoảng. Năm 2019, kinh tế Mỹ đạt tăng trưởng 2,9%, tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất 50 năm. Trump tự hào tuyên bố, chưa ai làm được cho nước Mỹ như tôi. Thị trường chứng khoán lập đỉnh, các nhà đầu tư say sưa với chính sách giảm thuế doanh nghiệp, cắt quy định rườm rà. Trump như vị cứu tinh kinh tế. Nhưng rồi, 2020 đến, COVID-19 ập xuống, và toàn bộ đế chế thành công của ông bắt đầu sụp đổ. Lúc cả thế giới đeo khẩu trang, Trump xuất hiện trước ống kính và nói, mọi thứ sẽ tự biến mất như một phép màu. Ông từ chối đeo khẩu trang, chỉ trích chuyên gia y tế, và công khai nói hydroxychloroquine có thể chữa được COVID, dù không bằng chứng nào xác nhận. Khi hàng trăm nghìn người Mỹ chết, uy tín của Trump lao dốc, nhưng thay vì nhận sai, ông quay lại đổ lỗi cho Trung Quốc. Virus Trung Quốc giết chết kinh tế chúng ta, tôi sẽ khiến họ trả giá. Một câu nói, và thị trường lại chao đảo. Thế giới nhận ra, Trump không chỉ thất thường, ông sẵn sàng biến mọi thảm họa thành công cụ chính trị. Cuối cùng, khi thất thường trở thành bản sắc chính trị, Trumpism, nó tạo ra một mô hình khó đảo chiều. Nền chính trị vận hành bằng cảm xúc và sự đối kháng, hơn là bằng lập luận và sự đồng thuận. Đối phó với mô thức này đòi hỏi không chỉ phản biện chính trị, mà còn phải củng cố thể chế, nâng cao tính minh bạch và tăng sức đề kháng xã hội trước cú sốc chính sách. Tóm lại, từ nhậm chức tới nay, sự thất thường của Trump không phải là tính cách nhất thời, mà là phương thức chính trị có hệ thống. Nó đạt mục tiêu ngắn hạn, nhưng đồng thời gieo rủi ro dài hạn cho cả nước Mỹ và trật tự quốc tế. Việc hiểu bản chất và cơ chế hoạt động của thất thường là bước đầu tốt nhất để xây dựng phản ứng chính sách và quản trị rủi ro trong tương lai. Donald Trump, cơn bão vẫn đang quét qua thị trường kinh tế tài chính toàn cầu. Cơn bão chưa dứt, từ Nhà Trắng đến phố Wall. Thị trường không yên, nó run rẩy mỗi khi ông lên tiếng. Chỉ trong một dòng tuyên bố giữa tháng 10 năm 2025, Donald Trump khiến cả phố Wall rung chuyển. Tôi sẽ áp thuế 100% lên hàng hóa Trung Quốc. Đã đến lúc họ phải trả giá. Chưa đầy 2 giờ sau, các chỉ số lớn của Mỹ lao dốc không phanh. Dow Jones mất hơn 800 điểm. Nasdaq giảm 3,5%. Bitcoin, Ethereum và toàn bộ thị trường crypto bốc hơi hàng trăm tỷ USD. Một dòng tweet, một cơn bão, và cả thế giới bị cuốn theo. Vì sao một người có thể làm rung chuyển cả nền kinh tế thế giới? Trump hiểu rõ một điều mà nhiều chính khách chưa từng nhận ra. Trong thời đại truyền thông, người nào khiến thị trường sợ, người đó kiểm soát nó. Ông không cần ban hành luật, không cần gõ búa trong quốc hội. Ông chỉ cần nói, và các sàn giao dịch toàn cầu phản ứng ngay lập tức.
Các nhà đầu tư đã quen với sự ổn định định lượng, những phát biểu khuôn mẫu, ngắn gọn, thận trọng. Nhưng Trump là chính trị gia phi chuẩn mực trong nền kinh tế chuẩn mực. Khi ông nói Fed đang điên rồi, trái phiếu Mỹ rơi. Khi ông gọi Trung Quốc là kẻ trộm của thế kỷ, thị trường châu Á chao đảo. Khi ông nhấn mạnh nước Mỹ trên hết, đồng USD bật mạnh, dòng vốn rút khỏi các nước mới nổi. Chưa có ai trong lịch sử hiện đại có thể điều khiển cảm xúc nhà đầu tư như Donald Trump. Giới tài chính từng buộc phải tạo ra một công cụ mới để theo dõi tweet của ông. Họ gọi nó là Vol-Fifi Index, kết hợp giữa volatility, biến động và Coffee, lỗi đánh máy huyền thoại của Trump. Chỉ số này đo mức độ biến động của thị trường trái phiếu Mỹ sau mỗi lần Trump đăng bài. Kết quả cho thấy, một dòng tweet từ tài khoản của Donald Trump có thể khiến hàng tỷ USD vốn hóa biến mất chỉ trong vài phút. Đó không chỉ là thị trường, đó là thần kinh của cả hệ thống tài chính toàn cầu đang bị thao túng bằng mạng xã hội. Không ai dám chắc khi Trump mở miệng, thị trường sẽ tăng hay giảm. Và chính nỗi sợ không đoán được đó khiến ông trở thành nhà kiến trúc sư của hỗn loạn. Khi chính trị và kinh tế hòa làm một, thời của Trump, chính trị không còn tách rời kinh tế. Nó là một ván bài, nơi thuế quan, lãi suất, dầu mỏ và thậm chí cả Bitcoin trở thành quân cờ. Ông sử dụng chiến tranh thương mại với Trung Quốc để gây sức ép đàm phán. Ông đe dọa đình chỉ các hiệp ước thương mại đa phương để tạo lợi thế ngắn hạn. Ông dùng chính tài khoản cá nhân để định hình tâm lý nhà đầu tư. Kết quả là thị trường chứng khoán Mỹ biến động mạnh nhất kể từ khủng hoảng 2008. Lãi suất trái phiếu dao động dữ dội theo từng phát biểu. Dòng vốn toàn cầu chạy trốn khỏi các thị trường mới nổi, làm đồng nội tệ của nhiều nước sụt giá thảm. Trump không chỉ làm chính trị, ông kinh doanh bằng cảm xúc toàn cầu. Thị trường crypto, cuộc chơi mới trong tay người cụ. Nếu Nhà Trắng là ván cờ chính trị, thì thị trường crypto là sòng bài mà Trump đang trở lại. Năm 2025, đồng Trump, meme coin mang tên ông bùng nổ, giao dịch hàng trăm triệu USD mỗi ngày. Nhà đầu tư không mua vì công nghệ, mà vì cảm xúc chính trị. Càng gần ngày ông phát biểu, giá Trump càng tăng, rồi sụp. Một dòng tweet, coin tăng 50%, một dòng tweet khác, coin sập 40%. Thị trường crypto từng vô danh nay trở thành sân khấu chính trị thứ hai của ông, nơi mà Donald Trump không chỉ là người ảnh hưởng, mà là tay chơi thật sự. Trump còn ảnh hưởng tới chuỗi phản ứng toàn cầu, Mỹ ho, cả thế giới cảm cúm. Khi Trump đe dọa áp thuế Trung Quốc, chứng khoán Mỹ rơi, nhưng người gánh hậu quả lại là các nền kinh tế đang phát triển. Giá hàng hóa giảm, xuất khẩu châu Á chững lại. Vốn quốc tế rút, đồng tiền Việt Nam, Indonesia, Thái Lan mất giá. Các quỹ đầu tư rời khỏi thị trường mới nổi, khiến chứng khoán khu vực Đông Nam Á mất hơn 4% chỉ trong 2 ngày. Tác động dây chuyền của Trump lan đi nhanh hơn bất kỳ nghị quyết G20 nào, bởi thị trường toàn cầu phản ứng với cảm xúc nhanh hơn lý trí. Và Trump, người sống bằng cảm xúc, hiểu điều đó rõ hơn ai hết. Thế giới từng tin rằng ổn định là yếu tố then chốt của thịnh vượng. Nhưng Trump đảo ngược quy tắc đó, bất định mới là quyền lực. Mỗi lời nói của ông giống như việc tung một viên đá xuống hồ nước. Gợn sóng lan ra, va chạm với các yếu tố kinh tế toàn cầu, rồi phản hồi trở lại bằng những đợt sóng giá, vàng tăng, đô mạnh, cổ phiếu công nghệ lao dốc. Nhà đầu tư sợ nhưng vẫn không thể bỏ qua ông. Vì với họ, Trump không chỉ là rủi ro, ông là cơ hội. Thị trường càng hỗn loạn, cơ hội lướt sóng càng nhiều. Và trong một thế giới khát biến động, Trump chính là cỗ máy tạo sóng hoàn hảo. Tác động thực tế, vàng tăng, chứng khoán giảm, niềm tin lung lay. Kể từ khi Trump quay trở lại chính trường đầu 2025, giá vàng thế giới tăng hơn 18%, chạm mốc kỷ lục trên 4.000 đô một ao. Chứng khoán Mỹ giảm hơn 12%, riêng Nasdaq rơi 18% do lo ngại chính sách thuế và xung đột thương mại. Các tập đoàn đa quốc gia bắt đầu trì hoãn đầu tư vì không biết ngày mai Trump sẽ tweet gì. Đó chính là kinh tế trong thời kỳ Trumpism, nơi không có mô hình, chỉ có bản năng. Và Trump, nhà lãnh đạo của kỷ nguyên bất ổn. Donald Trump không phải tổng thống thất thường đơn thuần. Ông là kiến trúc sư của thời đại bất ổn có chủ đích. Ông hiểu rằng trong hỗn loạn, ai thu hút được sự chú ý, người đó chiến thắng. Và trong thế giới tài chính, chú ý với tiền. Các quỹ đầu tư ở New York đến sàn giao dịch crypto ở Singapore. Nếu trước đây, mỗi quốc gia chỉ sợ chiến tranh, thì giờ đây,
các ngân hàng trung ương sợ Trump tweet. Cơn bão Trump không tan, nó đã thành khí hậu. Cơn bão Trump không phải hiện tượng thoáng qua. Nó đã trở thành khí hậu của nền tài chính toàn cầu. Trump không còn cần quyền lực chính trị để làm thế giới rung chuyển. Ông chỉ cần quyền lực thông tin, và thế giới, dù không thích, vẫn phải nghe ông nói. Mỗi lời ông nói có thể làm mất hàng tỷ đô la. Mỗi động thái của ông có thể thay đổi cả đường cong lợi suất. Và trong khi các nhà đầu tư mệt mỏi tìm kiếm sự ổn định, Trump lại mỉm cười, vì chính sự bất ổn ấy mới là mảnh đất quyền lực của ông. Cơn bão Trump vẫn tiếp tục, không chỉ trong Nhà Trắng, mà trên phố Wall, trong ví tiền điện tử, và trong tâm lý của hàng triệu nhà đầu tư toàn cầu. Tóm lại, ông ta thất thường, đúng, nhưng thế giới vẫn phải nghe ông ta mỗi ngày khi ông còn đương nhiệm. Bởi Donald Trump không chỉ là một chính trị gia, ông là thị trưởng.